Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem trận đánh giữa WK73 và Augur ở trên Moscow. Đây là một trong số những trận giao hữu của cái chiến trường này. Đây là quân lực của bên Augur. Và đây là quân lực của bên WK73. Trận đấu này diễn ra trong khuôn khổ tranh quyền kiểm soát Điện Kremlin giữa hai liên minh WK73 và bên Augur. Và như các bạn đang được nhìn thấy là trên màn hình chúng ta đang có rất nhiều các boss đến từ WK73 khi sở hữu các base skin rất độc đáo. Rồi, hãy bắt đầu. Đầu tiên, bên Augur cử một đơn vị SH với lực chiến rất thấp đến thăm dò bên đối thủ. Và cái thời điểm diễn ra trận đánh này lúc 11 giờ đêm ngày mùng 4 tháng. Vậy là cái trận đánh đã được diễn ra giữa bên Augur và bên WK73. Chúng ta thấy bên WK73 đang sử dụng rất nhiều các tập đoàn quân, trong đó có đơn vị bộ binh rất nhiều, và va chạm giữa các cánh quân của hai bên bắt đầu nổ ra ở khu vực nhà máy vũ khí. Một cuộc chiến rất đông đảo các đơn vị quân đội và nhìn rất hoành tráng các bạn ạ. Đây, nếu như mà chúng ta không xem các trận đánh trên Epic thì cứ ngỡ đây là một cái chiến trường Epic đang diễn ra ở Moscow. Nhưng thực chất đây không phải là một chiến trường cấp độ Epic các bạn ạ. Nhưng nó vẫn cụ thể hóa và nó vẫn giữ được số lượng các đơn vị quân đội cần thiết để tạo lên một trận đánh mãn nhãn. Theo mình là mãn nhãn, được chưa? Ở bên Augur mình đánh giá cao hơn một chút là bởi vì họ ở máy chủ 53, còn WK73 họ xuất phát từ máy chủ 73. Cái sự chênh lệch về thời gian nó khiến cho các phần nghiên cứu của những người chơi bên Augur có phần vượt trội hơn so với WK73. Tuy nhiên, cái máy chủ, cái clan WK73 không ngần ngại có thể giao đấu đấu một với những liên minh mở từ rất sớm. Rồi chúng ta hãy để ý các cái tập đoàn quân của pháo của bên Augur. Đây là một trong số những nhân tố chính quyết định đến chiến thắng của liên minh Augur trong trận đấu đêm ngày hôm nay. Và ở trong này mình để thấy có một đơn vị pháo của người chơi Augur, anh ta đang sở hữu mức lực chiến là hơn 50 triệu lực chiến của đơn vị pháo này. Và chúng ta hãy để mắt nhiều hơn vào tập đoàn quân pháo này. Và cái người sử dụng tập đoàn quân pháo này mình đánh giá là khá là thông minh khi điều pháo rất tốt. Mặc dù đơn vị pháo này có thể là có nhiều mức lực chiến hơn, nhưng với sự lắt léo và khéo léo của anh chàng này, nó khiến cho cục diện của chiến trường nó thay đổi rất là lớn. Và mình hy vọng là thông qua cái video clip này thì cổ vũ một lần nữa cho những anh em chơi các đơn vị về pháo binh. Đấy. Bởi vì các bạn chơi về pháo binh, các bạn cho rằng là đây là một trong số những đơn vị chậm chạp và ít ảnh hưởng trên chiến trường. Tuy nhiên, nếu như các bạn xem ở các cấp độ khác nhau, chúng ta sẽ thấy được đơn vị pháo nó vẫn là một trong số nhân tố quyết định của cuộc chiến. Điển hình như trong trận đánh này, một mình rally pháo này mình đã đoán là họ đã kiếm được rất nhiều kill bên phía WK73. Khi một mình 6-7 đơn vị pháo này đi cùng nhau, nó thực sự là một cái điều gì rất là khủng khiếp các bạn ạ. Và khi pháo đã lên lòng và các sĩ quan đã nạp sẵn đầy năng lượng, họ chỉ việc đứng một chỗ và xả skill thôi. Ok, rồi mình cũng nên để mắt qua đến các cái vai trò tác nhân của các cái đơn vị tập đoàn quân khác của Augur. Tuy nhiên là mình đánh giá là Augur họ vẫn cao tay hơn khi mà sử dụng các cái rally phối hợp nó nhuần nhuyễn hơn. Đúng không? Pháo của họ luôn luôn có một đơn vị rally đứng ở phía trước mặt của pháo để hứng chịu các sát thương. Còn pháo của họ luôn luôn có freeze thời gian miễn phí để khai hỏa vào pháo của bên WK73. Trong khi đó như các bạn nhìn thấy là bên WK73 dường như là rất là loạn. Mỗi một đơn vị quân đội thực hiện một vai trò khác nhau và không có sự thống nhất. Chưa kể đến là lực chiến của các đơn vị quân đội này nó lại khá là thấp. Và mình đoán rằng bên WK73 đang mang tất cả những thứ họ có ở trong căn cứ ra tiền tuyến. Điển hình như anh chàng Royal Liverpool đang đứng ở tiền tuyến luôn. Nhưng trong căn cứ của anh ta vẫn chỉ có một đơn vị, dường như là đơn vị
được huấn luyện để tăng thêm boost cho căn cứ của anh ta thôi. Và như vậy là bên OG đang tận dụng cái lợi thế này bằng cách là sử dụng các đơn vị bộ binh để tiêu diệt căn cứ này rất là dễ. Trong khi đó là quân đội của Royal Liverpool không có để phản kháng như các bạn nhìn thấy ở đây. Ok. Rồi, ở bên cánh bên phải các bạn có thể thấy được là bên W73 đang có rất nhiều các quân đội, nhưng dường như các quân đội này họ vẫn chưa đầy đủ được trạng thái tốt nhất. Thế thành ra là một phần thì đứng chơi, một phần thì chạy loạn, và một phần thì do lực chiến yếu quá, cho nên là vừa mới tiếp cận được đến tiền tuyến thì đã bốc cháy ngay lập tức. Như các bạn thấy là đây là một màn hiến kill tập thể chứ không phải là một màn solo đấu pháo hoặc là đấu quân giữa hai bên nữa. Xem cái trận đánh này thì quả thực nó cũng rất là mãn nhãn, nhưng mà như thế này nó không có phần công bằng dành cho W73 lắm, bởi vì là bên W73 mặc dù sở hữu rất nhiều boss, nhưng mà các boss của 73 họ vẫn còn đang ở trong gọi là thời gian non trẻ trong cái quá trình phát triển cái tài khoản của họ. Thế thành ra là các boss này dường như chưa thể hiện được vai trò lớn ở trong cái cuộc chiến này. Và mình thấy là boss thì đứng ở tiền tuyến nhưng chưa phát huy được sức mạnh của các căn cứ mà boss đem lại. Thay vào đó thì họ đang muốn cụ thể hóa bằng số lượng quân đội, nhưng các đơn vị quân đội này có lực chiến khá là thấp hơn rất là nhiều so với bên OG. Thì một cái lời khuyên dành cho tất cả những người chơi mà các bạn có thể theo dõi các video clip của mình từ trước đến giờ, đó là chúng ta nên tập trung vào một đơn vị mạnh mẽ nhất có thể và sử dụng đơn vị đó để chiến đấu ở ngoài chiến trường thôi. Chứ chúng ta đừng mang tất cả những gì chúng ta có vào các rally. Một là chúng ta sẽ bị hết dự bị rất là nhanh, hai là nó không đem lại một hiệu quả nào trong các cái cuộc chiến cả, và thay vào đó thì nó sẽ chỉ khiến cho đối phương cảm giác là đói kill hoặc là thèm khát nhiều hơn các cái đơn vị quân đội của bạn mà thôi, được chưa? Cho nên là các bạn cần phải dồn toàn bộ những gì các bạn có, bao gồm cờ lê, điểm kinh nghiệm, đầu đạn, rồi tập trung cả sĩ quan để đưa cho cái đơn vị đó lên đến tối đa, sau đó mà mang đơn vị đó ra chiến trường thôi, được chưa? Rồi, ở đây thì lát nữa chúng ta sẽ được thấy là một phần là do bên W73 họ đang bố trí lực lượng quân đội đứng ở các vị trí mà mình cho rằng nó không thuận lợi cho lắm. Và đây là một trong số những cái lối đánh mình gọi là hoang dại ở trong cái thời kỳ đầu tiên khi mà mở các máy chủ mới. Thì thông thường những người chơi mới các máy chủ mới hay bị gặp tình trạng như thế này. Và những người chơi mới cũng vậy thôi. Nhưng sau này thì hy vọng là thông qua nhiều trận chiến hơn nữa ở các cấp độ 4, các bạn sẽ biết cách làm thế nào để có thể điều phối được lượng quân dự bị của mình khi mà nó chạy từ căn cứ của bạn chạy ra tiền tuyến và đến ở nơi ở các rally. Ok. Rồi, bên W73 mình không rõ là các sĩ quan tác cờ của họ đang làm việc như thế nào, nhưng dường như các đơn vị bộ binh thì rất đông, nhưng mà mỗi đơn vị bộ binh thì chạy một hướng, mỗi đơn vị quân đội thì lại chạy một hướng, và dường như là đang bị cuốn theo cái lối chơi của bên OG. Các bạn thấy đấy, giống như bóng đá mình vẫn hay ví dụ là trong một trận cầu đỉnh cao chúng ta luôn luôn phải biết làm sao điều chế được cái thời điểm nào là thời điểm tấn công, thời điểm nào là thời điểm phòng thủ, và thời điểm nào là lên khai thác ở chỗ nào trong cái quá trình tấn công đó. Chứ mình không kiểm soát được trận đấu mà mình để cho trận đấu nó đi theo cái lối chơi mà đối phương đang cầm trịch, đang là người quyết định, thì khả năng là mình sẽ nhận được các cái bàn thua sớm thôi. Đó là ở trong bóng đá. Thì tương tự như vậy ở trong các cuộc chiến này cũng vậy. Nếu như các đơn vị quân đội mà không hiểu ý nhau, những người cầm rally mà mỗi người cầm một phương, mỗi đơn vị xe chạy một hướng, thì các đơn vị này sẽ chết rất là sớm. Một lần nữa các bạn nhìn thấy ở lên phía trên gần anh chàng V8TR, đơn vị pháo binh này mình đã khoanh vùng màu đỏ từ đầu video clip đến bây giờ, nó vẫn còn sống. Và thực tế nó vẫn đang hoành hành cái sự sức mạnh của nó. Nó đi đến đâu nó rũi đến đó, đi đến đâu san bằng đến đấy. Và bên W73 dường như không có cách nào để tiêu diệt được rally pháo này. Và mình đoán rằng họ chỉ cần đánh chặn được rally pháo này thì họ có khả năng lật ngược được tình thế, bởi vì quân đội của họ đông hơn. Nhưng dường như cái sự đông hơn này nó đang là tạp nham, mỗi đơn vị một loại, mỗi đơn vị chạy một kiểu. Thế thành ra là nó là mồi ngon cho các đơn vị pháo binh của bên OG. Đó. Đấy là một vài cái bình luận và một vài cái nhận định
về cái trận đánh này của bên VK73 và bên OG. Và mình dự đoán là khả năng là 73 sẽ nhận trận thua trong ngày hôm nay, chứ cũng không thể nào chiến thắng được với cái lối chơi và một lối cái đơn vị quân đội như thế này. Mình đánh giá như vậy. Mặc dù là nếu như đánh giá về mức độ tích cực thì VK73 họ đang không họ đang có rất nhiều cái sự tích cực nhiều hơn trong cái trận đánh này. Đó. Còn bên OG thì họ rõ ràng là họ thể hiện ưu thế về công nghệ, về đơn vị xe, cho nên là sức mạnh của họ nó lớn hơn. Nhưng mà bên bên VK73 không vì thế mà nản chí, thay vào đó họ vẫn đem các quân đội ra để chiến đấu. Và như các bạn thấy là anh chàng V8TR của chúng ta đang bị tấn công mà không có bất cứ sự hỗ trợ nào đến từ đồng đội của anh ta. Và căn cứ bốc cháy nhưng dường như không để lại được nhiều hậu quả. Trong khi đó thì dàn pháo ở bên phía nam bắt đầu bò dần lên để hỗ trợ anh chàng V8TR, nhưng đang giữa chừng thì bị đơn vị heli của OG đánh chặn lại vào thọc sườn. Ok, đấy chính là cái lối chơi mà các bạn có thể để ý. Thì dần dần sau này các bạn sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn để tham gia các trận đánh. Thì mình nghĩ rằng với cái lực lượng hiện tại của VK73, họ có thể tiến xa hơn nữa khi mà có dàn boss hậu thuẫn ở phía sau như thế này. Rất đông boss. Có điều là chúng ta cần phải thể hiện sự ăn ý. Và đối với những cái đối thủ mà ngang tầm với họ thì mình nghĩ rằng họ vẫn có cái sự vượt trội hơn. Nhưng tuy nhiên là trong video clip ngày hôm nay của mình đang ghi chép lại cái cạnh này thì nó đang là cái thế trận một chiều mà OG đang áp đặt dành cho đối thủ họ là VK73. Đúng không? Lại một pha va chạm nữa giữa hai đơn vị quân đội của OG và VK73. Tuy nhiên là cứ mỗi cuộc va chạm đụng độ đến đâu thì quân đội của VK73 lại bốc cháy hoặc là lại đen xì đến đó và dường như là không còn hoạt động nữa. Và như các bạn thể nhìn thấy là tập đoàn pháo binh của VK73 rất dễ bị đánh bại bởi vì sức mạnh của tập đoàn pháo này nó không lớn. Đồng thời là tập đoàn pháo này đang chiến đấu mà không có sự bảo vệ của đồng đội, cho nên là nó luôn luôn là làm mồi cho các đơn vị heli của OG, hoặc thậm chí là pháo binh của OG có thể khai hỏa một cách miễn phí vào đơn vị pháo này. Trong khi đó những đơn vị ở phía sau của VK73, một là đứng chơi, hai là đang tập hợp quân đội, và ba là chưa biết phải làm gì với sức mạnh khủng khiếp đến từ OG. Rồi, có lẽ là từ giờ đến cái phần sau của video clip thì các bạn sẽ rất khó để có thể nhìn thấy được một pha phản công đến từ VK73 nữa. Nhưng mà ở đây chúng ta đang thấy một sự nhiệt huyết rất lớn đến từ cái máy chủ này. Thì nhiều người có hỏi mình là ở các máy chủ từ 6X đến 7X thì chúng ta có thể đến đầu quân cho những máy chủ nào. Thì mình nghĩ rằng VK73 là một trong số những cái điểm đặt chân rất là tốt nếu như các bạn đang có ý định đầu nó là một cái điểm đến. Rõ ràng video clip này mình không phải là để quảng cáo cho VK73 đâu, nhưng nhìn vào thực tế là các bạn sẽ thấy máy chủ này nó rất có tiềm năng. Được không? Sẵn sàng chiến đấu với những đối thủ khỏe hơn và không nề hà trước những đối thủ khỏe hơn như vậy. Gặp bất kỳ đối thủ nào chúng ta cũng sẵn sàng chiến đấu, mặc dù là thua thiệt rất nhiều về sức mạnh quân đội, sức mạnh về công nghệ, thậm chí là cả năng lực chiến đấu nhé. Rồi, vẫn cái tập đoàn pháo binh ở đầu video clip đến bây giờ nó vẫn chưa bị tiêu diệt các bạn ạ. Và cái anh chàng OG mà mình có đánh dấu từ đầu đến bây giờ, đơn vị pháo binh của anh ta vẫn vậy. Và mình đoán là trong cái chiến báo của anh ta sau khi kết thúc cái trận chiến này nó thực sự là khủng khiếp. Và nó cũng đem lại niềm phấn khích, mình nghĩ là cho cả hai bên khi mà chúng ta đều có một cái trận cầu mãn nhãn như thế này. Nó hơn rất nhiều so với những chiến trường cấp độ vàng 1 hoặc là thậm chí cấp độ epic, khi mà cuộc chơi chính trị nó đã chi phối rất nhiều ở trong các bản đồ này. Tuy nhiên nếu như các bạn có thời gian thì các bạn cũng có thể ghé qua các bản đồ này để chúng ta xem được là các liên minh ở trong này họ thỏa thuận, họ đàm phán với nhau như thế nào, và dĩ nhiên vẫn có các trận đánh nảy lửa và hay như thế này, đúng không? Đấy. Và ở đây thì các bạn đều có thể thấy là các máy chủ mới họ đang chơi những đơn vị nào và sự phổ biến của các đơn vị này như thế nào. So với các máy chủ cũ thì lượng người chơi thiên về một loại đơn vị nó rất là lớn. Nhưng ở đây chúng ta đang thấy có sự đa dạng, có rất nhiều người chơi bộ binh, rất nhiều người chơi pháo, rất nhiều người chơi xe tăng chiến đấu chủ lực, xe tăng hạng nhẹ hoặc trực thăng. Đây là sự đa dạng vốn có ở các máy chủ mới. Ok, rồi có lẽ là video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Đây là một trong số các thời điểm đầu của trận chiến giữa VK73 và OG. Mình nhìn đến đây là đã thấy cái tín hiệu một chiều, cho nên mình không tiếp tục ghi lại video clip này nữa.
Nhưng mà nếu như bạn nào đã từng tham gia vào trận đánh này ngày 3 tháng 4 năm 2024 thì chúng ta đều có cảm nhận được cái mức độ cuồng nhiệt của trận đấu này và mức độ hưng phấn mà nó để lại cho các bạn. Ok, chúc mừng anh em WK73 và OG đã có một trận đánh tốt và một mùa giải thành công ở trong trận đấu Moscow này. Và một lời khuyên dành cho bên phía 73 đó là chúng ta có thể chọn các chiến trường cấp độ giới hạn để các thành viên có thể tìm được những đối thủ nó vừa tầm hơn để nuôi tiếp cái niềm nhiệt huyết chiến đấu giống như hiện tại nhé các bạn nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip về bình luận chiến trường lần sau. Và bây giờ xin chào, goodbye.